Xin chào các bạn, mình là Andy. Hôm nay mình đã quay trở lại với một buổi phỏng vấn tiếp theo giữa YBC và ETC, Ethereum Classic. Xin được giới thiệu ngồi bên cạnh Andy đây mình có anh Thiện, Skyly, quản lý cộng đồng của Ethereum Classic Việt Nam, và bạn Trang cũng là trợ lý quản lý cộng đồng ở Ethereum Classic Việt Nam. Chào anh Thiện, chào Trang. Chào Andy, chào mọi người. Chào mọi người. Chắc thì lời đầu anh Thiện với Trang có thể giới thiệu sơ qua cho các bạn đang xem về Ethereum Classic Việt Nam một chút xíu đâu. Mình xin giới thiệu mình là quản lý cộng đồng của Ethereum Classic Việt Nam. Thì cộng đồng được thành lập vào cuối năm 2019. Thì hiện tại thì trải qua khoảng gần nửa năm thành lập thì cộng đồng Ethereum Classic đã có những cái bước tiến bộ vượt bậc và đã có rất là nhiều thành viên tham gia cộng đồng và trở thành một trong những cái cộng đồng khá sôi động ở Việt Nam. Đúng thiệt, Andy cũng là một trong những người tham gia trong Ethereum Classic cũng như là những cái cộng đồng blockchain khác. Nhưng mà mình cảm nhận thấy là ở Ethereum Classic mọi người hoạt động thực sự chất lượng, đúng không ạ? Vâng. Vậy mình sẽ đến một cái câu hỏi đầu tiên. Thì mình cũng chắc là nhiều bạn đang theo dõi, nhiều bạn mới hoặc là nhiều bạn cũng đã biết Ethereum Classic rồi. Bắt đầu sẽ có một cái câu hỏi rất đơn giản là Ethereum Classic với lại Ethereum thì ai mới là người ăn cả? Nếu để trả lời câu hỏi này thì mình sẽ xin nói về cái lịch sử của Ethereum và Ethereum Classic. Thì vào ngày 20 tháng 7 năm 2016 thì Ethereum và Ethereum Classic thì tồn tại dưới dạng một blockchain duy nhất được gọi là Ethereum. Và vì có một cái lỗi xảy ra trên cái hợp đồng tổ chức phân quyền tự trị DAO nên Ethereum Foundation quyết định hard fork blockchain Ethereum để hoàn trả lại cái tiền của nhà đầu tư, và họ đã hard fork cái blockchain của Ethereum ngay tại khối thứ 1.920.000 vào ngày 20 tháng 7 năm 2016. Thì đó cũng là cái thời điểm khoảnh khắc mà lịch sử Ethereum bị chia hai. Thì đó cũng là lúc mà Ethereum Classic đã được tạo ra. Và bản chất thì Ethereum là bản fork, nhưng vì cái thương hiệu Ethereum nó thuộc vào bản quyền của Ethereum Foundation nên cái chuỗi mới nó vẫn được mang tên là Ethereum. Và trong đó những người mà phản đối hard fork, phản đối cái tính ủng hộ cái tính bất biến và cái tính chống kiểm duyệt của blockchain thì vẫn tiếp tục ở lại trên chuỗi cũ. Và cái chuỗi cũ đó sau này được lấy tên là Ethereum Classic. Thì về bản chất thì Ethereum Classic chính là cái chuỗi gốc của Ethereum, và Ethereum hiện tại bây giờ là cái bản fork. Thì đây là một ít cái gọi là fact, thông tin thật sự chính xác, đúng không ạ? Đây cũng là những thông tin chính xác thật sự mà mình, số bạn mới cũng như là Andy lúc ban đầu cũng như là lầm tưởng, tại vì mình thấy cái thương hiệu Ethereum nó ở ngoài kia nó đã phổ biến rồi. Và ok, mình sẽ đến một cái phần tổng quan sơ nha. Andy có cảm nhận được là gần đây Ethereum Classic với lại Ethereum mình đang có một cái sự kết nối, nó tương tác nó cao hơn so với lúc trước, đúng không ạ? Anh có thể chia sẻ thêm về cái phần đó đâu? Vâng, Andy câu hỏi rất là hay. Theo mình thấy thì cái xu hướng hợp tác là một xu hướng tất yếu của cái việc các cộng đồng blockchain hiện nay, bởi vì là chúng ta thấy là blockchain là một trong những cái ngành công nghiệp hoàn toàn mới mẻ, và nó đang gặp rất là nhiều vấn đề cần phải giải quyết trước khi trở thành một cái ứng dụng, một cái nền tảng mà được nhiều người sử dụng và được công nhận. Thì chính vì vậy bản thân mình nghĩ thì cái việc mà hợp tác giữa các cộng đồng nó sẽ mang lại cái lợi ích, đó là mình sẽ tận dụng được cái trí tuệ và cái sức mạnh của nhau để cùng nhau phát triển và cùng nhau làm cho ngành công nghiệp blockchain trở nên hấp dẫn hơn. Thì ngoài ra thì về mặt công nghệ thì Ethereum Classic định hướng trở thành một trong những cái blockchain ở lớp cơ sở giống như Bitcoin, đó là tập trung vào việc tính bảo mật, tính ổn định và tính chống kiểm duyệt, để cho những cái blockchain ở tầng trên tham gia vào việc giải quyết cái vấn đề quy mô, vấn đề về tốc độ giao dịch, chẳng hạn như là những cái blockchain Proof of Stake như Cardano, EOS và thậm chí là Ethereum 2.0 đang làm. Thì nói về xét về mặt phân khúc thì Ethereum 2.0 và Ethereum Classic nó sẽ không có tính xung đột nữa. Và
Ngoài ra thì việc Ethereum Classic và Ethereum nó chia sẻ nhau về chung một cái nguồn gốc về lịch sử và công nghệ, nên việc hợp tác giữa hai cộng đồng nó sẽ là một trong những cái sự kiện rất là hoàn hảo để cho đôi bên cùng phát triển. Dạ. Sự mà nói thì như chưa hề một cuộc chia ly, đúng không ạ? Sau 3 năm thì hai anh em lại quay lại với nhau. Anh Thiện có đề cập một cái ý đó là về Proof of Stake và Proof of Work. Có nghĩa là Ethereum Classic mình sẽ vẫn nằm ở cái dạng blockchain nền tảng và những cái blockchain khác sẽ tương tác và bổ trợ như một cái lớp ứng dụng bên trên, đúng không ạ? Thì anh có thể chia sẻ là tại sao Ethereum Classic mình vẫn giữ Proof of Work trong khi Ethereum 2.0 nhưng mà các bạn đã biết thì đang có kế hoạch đi lên Proof of Stake. Như các bạn thấy rằng là ở Ethereum Classic và cộng đồng Bitcoin thì tin rằng cái Proof of Work chính là cái thuật toán đồng thuận an toàn nhất hiện nay. Thì chính vì vậy thì đó là cái lý do mà Ethereum Classic vẫn chưa có cái quyết định thay đổi cái thuật toán đồng thuận của mình, ít nhất là trong tương lai gần. Thì anh cũng có thể hiểu được là mình đã chọn đi cái hướng là foundation, hướng nền tảng, đúng không ạ? Đúng rồi. Và mình đặt cái vấn đề bảo mật lên trên hàng đầu. Đúng rồi. Thì như là anh Charlie Lee ở bên LiteBTC Litecoin, anh có nói là nếu một cái blockchain nào mà không có gọi là không có bị tấn công 51%, và cũng như là blockchain nào mà không thể bị tấn công 51% thì nó tạm gọi là blockchain permissionless permission, có nghĩa là nó không phải là dạng tập quyền mà dạng được cho phép nữa. Thì anh nghĩ gì về cái việc mà khi mà blockchain Proof of Work của mình chọn theo cái hướng đó? Mình cũng hoàn toàn đồng ý với Charlie Lee về trong cái quan điểm đó. Thì thực ra thì mình nghĩ là cái việc Proof of Work hay Proof of Stake đều tập trung vào tính an toàn và bảo mật. Nhưng mà xét trên khía cạnh về tính bảo mật, tính khách quan của việc bảo mật thì Proof of Work nó sẽ có những cái ưu điểm vượt trội hơn Proof of Stake ở chỗ chính là khi như anh đi và tất cả mọi người đều thấy là ở những cái mô hình bảo mật truyền thống thì để mà một cái hệ thống bảo mật thì họ sẽ cần rất là nhiều năng lượng, rất nhiều năng lượng để phá vỡ nó. Thì đối với blockchain Proof of Work thì việc cái năng lượng này chính là cái sức mạnh của mạng lưới, đó là sức mạnh vật lý, sức mạnh khách quan. Các bạn muốn tấn công được cái mạng lưới thì các bạn phải sở hữu được cái sức mạnh trên 51%. Và cái việc đó sẽ gây ra sự tốn kém khi bạn muốn tấn công một cái mạng lưới blockchain Proof of Work. Còn về Proof of Stake thì nó là cái việc vận hành giữa các masternodes. Thì những cái masternodes này là do con người quản lý và cái đó là tính cảm quan, cái tính chủ quan của con người. Thì quay về cái câu chuyện của Bitcoin, tại sao Satoshi Nakamoto chọn Proof of Work làm cái thuật toán đồng thuận là bởi vì ông ấy tin rằng là cái việc sử dụng cái hash rate, cái năng lực tính toán của mạng lưới, đó là cái việc bảo vệ một cách khách quan, đó là giúp cho cái mạng lưới nó tránh khỏi cái tác động của con người, tránh khỏi những cái tác động cái quyết định chủ quan của con người. Nên vì vậy mà cái cộng đồng ETC vẫn luôn tin rằng cái Proof of Work hiện tại vẫn là cái thuật toán an toàn nhất hiện nay. Vậy thì nếu mà một cái blockchain Proof of Work với lại một cái blockchain Proof of Stake như một cái trường hợp của Ethereum Classic và Ethereum bây giờ mà cùng kết hợp được với nhau, có cái sự tương tác nó liền mạch nhất, thì có chăng đó là một cái độ hoàn hảo nhất định đối với ngành công nghiệp blockchain không ạ? Mình thật sự đánh giá cao về cái việc hợp tác này. Ở trong cái ngang scope của ở trong ngang scope của cái ngành mà blockchain thì hiện tại đang có một cái xu hướng đó là phân lớp. Thì những cái blockchain Proof of Work sẽ trở thành cái blockchain ở lớp cơ sở đảm bảo tính bảo mật, tính an ninh của mạng lưới cho những cái lớp phía trên như là Proof of Stake hoặc là Lightning Network hoặc là Raiden Network. Raiden Network thực ra là một cái idea, cái ý tưởng từ cái Lightning Network của Bitcoin nhưng mà được hiện thực hóa trên cái mạng lưới của Ethereum. Thì cái việc hợp tác này nó sẽ giúp cho hai cộng đồng trở nên phát triển tốt hơn. Đồng thời là nếu nói xét về mặt công nghệ thì Ethereum Classic và Ethereum nó có tương đồng về những cái công nghệ, và đồng thời là cái việc hợp tác này nó sẽ giúp cho cái Ethereum 2.0 giải quyết được vấn đề mở rộng nhưng vẫn đảm bảo được cái việc là
tính bảo mật và tính an toàn, tính an ninh của mạng lưới. Dạ. Thực sự đó là một cái ý tưởng rất hay mà mình cảm thấy như là đó một cái tiềm năng tiếp theo của blockchain. Nó không chỉ là một cái sự mở rộng ra của một cái blockchain bình thường như là Ethereum đang làm, mà nó là sự kết hợp hoàn hảo, đúng không ạ? Đúng rồi. Thì mình cũng đã thấy là có rất là nhiều cái blockchain cũng đang đi hướng đó, chẳng hạn như là Metaverse DNA. Dạ. Thì một cái câu hỏi tiếp theo là mình muốn nói về cái tương lai của mình, cái tương lai sự phát triển, cái định hướng trong cái tương lai gần cũng như là trong cái định hướng lâu dài. Thì như ban đầu mình có nói nhắc đến cái vấn đề là Ethereum Classic và Ethereum đang có sự tương tác ngày càng cao lên. Thì cái bản hard fork sắp tới đây mình cũng sẽ là một cái sự cập nhật tiếp theo của những cái gì mà Ethereum đang làm, đúng không ạ? Vâng, đúng rồi. Hiện tại thì chính vì cái sự hợp tác giữa Ethereum và Ethereum Classic thì nên cộng đồng Ethereum Classic đang ưu tiên nâng cấp blockchain của mình để giúp cho cả hai mạng lưới trở nên tương thích hơn, và giúp cho việc vận hành và việc hợp tác giữa hai blockchain trở nên dễ dàng hơn. Chính vì vậy mà cái bản hard fork sắp tới, mà bản hard fork Phượng Hoàng sẽ diễn ra vào khoảng ngày 10 tháng 6 năm 2020. Thì đây là một cái bản hard fork cực kỳ quan trọng. Nó là bản hard fork chứa những tính năng rất quan trọng của hard fork Istanbul của Ethereum. Và cái ngày 10 tháng 6 năm 2020 cũng chính là một ngày là ngày được cái cộng đồng Ethereum Classic chọn làm ngày Phượng Hoàng. Đây là đánh dấu một sự phát triển vượt bậc về mặt công nghệ và về mặt cộng đồng của Ethereum Classic. Và đó là cái chủ đề của cái buổi MA là Phượng Hoàng hồi sinh. Thì chắc một số bạn quan tâm đến việc DAO thì cũng có một số thắc mắc, đó là cái việc nâng cấp lên cái bản Phượng Hoàng này nó có gặp một số cái vấn đề gì không đối với cái việc mình khai thác mình DAO Ethereum Classic ạ? Việc Ethereum và Ethereum Classic trong cái mã nguồn của hai blockchain này đã chứa một cái đoạn mã lệnh, thì nó giúp cho cái việc tăng đắc size của cái bộ nhớ theo trình tự theo thời gian, và nó giúp nhằm mục đích của nó là chống lại cái mạch khai thác tích hợp ASIC. Và hiện tại thì cái bộ nhớ này ở Ethereum Classic đã đạt ngưỡng 3.6 GB và có thể chạm ngưỡng 4 GB vào tháng 10 năm 2020. Điều đó sẽ dẫn tới là việc những cái thiết bị khai thác GPU nếu mà có bộ nhớ mà dưới 4 GB thì hoàn toàn không có khả năng khai thác được nữa. Và nó cũng đồng nghĩa với việc là nó sẽ ảnh hưởng đến 20 đến 30% cái sức mạnh tính toán của mạng lưới trong tương lai. Thì cộng đồng Ethereum Classic cũng đã có một cái đề xuất cải tiến gọi là ECAP 1043 để nhằm giải quyết cái vấn đề này, và hiện tại là đang ở trong quá trình bàn luận, và hy vọng sẽ sớm có một cái bản cập nhật nâng cấp để khắc phục cái yếu điểm này. Thì cái yếu điểm này không biết là nó có liên quan đến cái vụ mà những cái máy DAO Share S9 nó không còn hoạt động được, đúng không ạ? Vâng, mình nghĩ là như vậy. Ok, cảm ơn anh. Vậy thì mình sẽ đi qua một tí xíu nữa về cái hoạt động cộng đồng của Ethereum Classic Việt Nam mình nhé. Thì xin được hỏi Trang là ở Việt Nam mình thì mình đang có nhận thấy những cái sự phát triển về hướng chất lượng và hướng giáo dục và tuyên truyền cộng đồng nhiều hơn, như là một số dự án Tezos ở bên Southeast Asia và Tomochan và Metaverse DNA, họ cũng đã về Việt Nam để tổ chức một cái workshop gọi là Tech to Student. Thì đó là một cái hoạt động giáo dục. Thì không biết là cái góc nhìn từ phía cộng đồng Ethereum Classic Việt Nam thì mình nhận thấy đó là cái xu hướng như thế nào? Thì cũng ở đây thì Trang xin chia sẻ với mọi người thì cái hướng đi chính của cộng đồng Ethereum Classic ở Việt Nam. Thì hiện tại thì Việt Nam là một quốc gia đang phát triển. Chúng ta có thể nhìn được cái sự phát triển đó trên nhiều mặt, và đặc biệt là nhìn về hướng cái về dân số và về cái nguồn lao động rất là dồi dào. Tiếp theo đó là đặc biệt là chúng ta có một cái ưu điểm, đó là về mặt công nghệ thì cái lĩnh vực này thì cũng rất là phát triển. Nên là vì chúng tôi là một cái cộng đồng mà nói chung là đi theo hướng truyền thống, nên là hiện tại muốn phát triển một cái định hướng thật sự mở rộng
một cái đội phát triển cốt lõi của ETC ở Việt Nam á, thì cái điều này thì hiện tại thì cộng đồng Việt Nam thì không có quyết định được, bởi vì hướng đi là hướng truyền thống. Nhưng mà hy vọng là trong tương lai thì cộng đồng cốt lõi và phát triển của ETC sẽ có mặt ở Việt Nam, sẽ mở rộng đến thị trường Việt Nam mình. Và cộng đồng ETC Việt Nam là một bộ phận của cộng đồng ETC châu Á, trong đó bao gồm ETC China, ETC Korea và một số các cộng đồng liên quan ở khu vực trên thế giới nữa. Thì tại Việt Nam thì crypto và blockchain thì còn rất mới mẻ đối với mọi người. Và hiện tại thì cộng đồng ETC Việt Nam là định hướng là nơi giao lưu, học hỏi, chia sẻ kinh nghiệm của mọi người yêu thích ETC, là fan của ETC nói riêng và fan của Bitcoin, rồi crypto và blockchain nói chung. Hiện tại thì cộng đồng ETC Việt Nam á, thì có những hy vọng là có thể cập nhật những cái tin tức mới nhất về các lĩnh vực, đặc biệt là về ETC nói riêng, xong rồi cập nhật những cái tin tức mới nhất và những cái ưu thế, những cái lợi thế, những cái thành tựu về ETC, về Bitcoin và crypto, blockchain đem lại cho mọi người nói chung. Thì mình cũng thật sự rất là ấn tượng khi mà lúc mình nói ban đầu á, mình tham gia vô cộng đồng ETC Classic thì mình cảm thấy chất lượng và cái hàm lượng chất xám khi mọi người chia sẻ nó nằm ở đây. Nãy Trang có nói về những cái cộng đồng khác là Ethereum Classic ở Trung Quốc, ở Hàn Quốc đúng không ạ? Thì mình có thể chia sẻ cho các bạn cùng xem bây giờ là cái hệ sinh thái của Ethereum Classic đang có những cái mảng nào? Đầu tiên thì hệ sinh thái chúng ta có thể chia ra làm hai điều. Đầu tiên là Trang cũng chia sẻ cho mọi người là những gì mà ETC đang tìm kiếm trong một cái hệ sinh thái nhất định. Theo Trang á, thì hệ sinh thái ETC cần xây dựng một cái công nghệ, một cái cộng đồng có liên quan, dễ tiếp cận với mọi người hơn, và đồng thời áp dụng những cái công nghệ cao đó để xây dựng một cái cộng đồng, xây dựng trong các cộng đồng cái liên quan để mình cùng nhau xây dựng nên một cái hệ sinh thái vững mạnh hơn, mạnh mẽ hơn và nó dễ điều tiết hơn. Và tiếp theo là cộng đồng Ethereum Classic mang theo một mục tiêu, đó là một lời hứa với blockchain, đó là chúng ta sẽ ứng dụng được cái công nghệ đó vào cuộc sống để cải thiện đời sống cho mọi người. Và ứng dụng đó là trên chuỗi Ethereum Classic, một trong những chuỗi blockchain công cộng lớn trên thế giới hiện nay. Em thì cảm thấy rất nhiều cái lời thề của mình với blockchain đúng không ạ? Đúng rồi. Tôi thề tôi sẽ giữ cái sự minh bạch và sự gọi là không thể can thiệp với blockchain. Và chưa kể là cái lời thề về việc là mang lại lợi ích cho tất cả mọi người thông qua blockchain. Thật sự rất là ý nghĩa. Và cái buổi MA của mình sẽ có một cái hoạt động cộng đồng nho nhỏ. Trang có thể bật mí cho các bạn đến xem không ạ? Buổi MA của tụi mình thì sẽ có những phần thưởng là 25 ETC dành cho những bạn nào đã đặt câu hỏi mà trùng khớp với Andy cùng giao lưu với anh Thiện và Trang trong buổi MA ngày hôm nay. Và trước đó thì thật sự ra thì trong cộng đồng Ethereum Classic thì Trang đã tổng hợp được các câu hỏi, và bây giờ các bạn chắc cũng biết kết quả rồi, nên là có gì thì Trang sẽ cập nhật danh sách dưới cái video này, mọi người nhớ theo dõi nhé. Mình cũng rất hy vọng là các bạn cũng sẽ đồng hành cùng với RideBAC và Ethereum Classic trong cái chặng đường sắp tới, những cập nhật sắp tới của Ethereum Classic. Những ai đam mê và hứng thú muốn tìm hiểu thêm nữa về blockchain, tìm hiểu thêm về cái giá trị thực sự, cái giá trị của blockchain có thể mang lại và ứng dụng thực sự trong đời sống. Thì rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Xin hẹn mọi người ở các video lần sau. Bye bye. Bye bye. Chào mọi người.